duyên trời dẫn lối đôi ta, hữu duyên hồng trần kiếp này. Hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dâu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm, đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh dẫn muôn hoa mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cách duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Trái tim anh thẫn thờ, trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh dẫn muôn hoa mình cùng thừa với bà, mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cách duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc. Em ơi anh dẫn muôn hoa mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cách duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Đôi môi thắm nồng mà em ưng hồng, em chưa lấy chồng thì về anh trông. Anh chưa có ai, tương lai rộng dài, nếu em không ngại thì để ngày mai anh qua thưa ba má em cho mình làm quen. Biết đâu sớm mai thức dậy nhìn thấy nhau, cất lên tiếng gọi mình ơi, nghĩ thôi cũng vui, có em là nhất rồi. Thế nên sớm thôi anh sẽ ngỏ lời hỡi em, đừng nghĩ nhiều, xứng đôi cưới thôi chứ mà để lâu làm kẻ gièm pha. Ôi à à à, hỡi em đừng nghĩ nhiều, xứng đôi cưới thôi
kè rèm pha. Yeah.
trên quê hương tôi, quê hương xinh xinh, quê hương hữu tình, quê hương xinh xinh, quê hương hòa bình. Đường nở hoa trắng xanh vàng tím, đẹp làm sao bướm bay trong trời, chim lại kinh doanh đừng mấy vị đại diện nhà gái. Rồi, xin lỗi nhập gia. Kêu vô rồi con. Anh. Giờ kêu vô rồi con. Ngon. Này, cô dâu con y chang mỹ nhìn. Cô dâu non non dung nhan mặn mà. Nhà ai có ông dễ quý. Nhà ai có cô dâu hiền, ô ngô thấy có con lợn quay. Xôi đầy mâm, câu đầy buồn, đây nguồn vui hiếm hoi ngày cưới. Trông thật hay, trông buồn cười, xa mà xem mới thấy được cả niềm vui. Anh ơi, người tình tôi ơi, cưới nhau rồi. Em ơi, người tình tôi ơi, em ơi, chuyện chúng mình đã tính sao? Bên họ nhà trai có mang mỗi qua một số lễ vật để tấn lễ bên họ nhà gái. Lễ vật hôm nay gồm có một cây quẹt, một khay từ đường và bốn mâm đồ. Xin kính trình với quý ông ạ. Chào rồi, rồi. Nhà gái đã nhận. Và nhà gái nhận. Những gái quê em khoe các con nhà. Tròn đôi tám nàng là bông bưởi trắng. Tròn đôi chín chàng màu đen rất lặng. Đôi trai tài gái sắc kém thì ai. Đôi trai tài gái sắc kém thì ai. Anh nhất làng trong. Còn em nhất mình làng ngoài. Tiếng giang đồn anh công tử giao xa. Quý tử tộc và quan viên nơi họ cùng quý vị khách quý gần xa đến dự buổi tiệc hôm nay kính mến. Tôi xin thay mặt gia đình của Bảy Phú để phát biểu lên đôi lời trong buổi tiệc ngày hôm nay. Hôm nay là ngày 2 tháng 6 năm 2024, nhằm ngày 26 tháng 4 năm Giáp Thìn. Gia đình em Nguyễn Hạnh Phú ở ấp Vĩnh Bình, xã Vĩnh Trường, huyện An Phú, tỉnh An Giang có kết nghĩa thông gia cùng gia đình em Nguyễn Văn Tùng ở xã An Hưng, huyện An Phú, thị trấn An Phú, huyện An Phú, An Giang. Hai bên có chọn ngày lành tháng tốt để tiến hành lễ du quy cho con, đó là Nguyễn Minh Tư, Sánh Nhiên cùng Nguyễn Chí Giang. Xin quý vị cho một tràng pháo tay chúc mừng cho đôi trẻ đi ạ. Cảm ơn, cảm ơn. Tôi cũng xin chân thành cảm ơn tất cả tấm lòng của quý vị. Chẳng ngại đường xá xa xôi, nhưng chút thời giờ quý báu để đến chung vui cùng gia đình. Sự hiện diện quý vị đến dự đầy đủ là thêm bằng long trọng cho buổi tiệc hôm nay. Kính thưa quý vị, còn về chống bằng lễ tiệc có gì sơ xuất, xin quý vị nhiệm tình thông cảm bỏ qua cho. Và cũng đã đến giờ đại lợi, chúng tôi xin kính trình quý chủng tộc để chúng tôi làm xin làm lễ gia tiên. Và trước khi làm lễ, trân trọng kính mời đôi thông gia bên nam, đôi nữ và đôi thông gia bên nam đến trước bàn thờ cửu quyền lên nhang đèn để làm lễ trân trọng kính mời ạ. Đường mòn làng hôm nay đông vui, áo hoa màu vàng xanh đôi mươi, tung tăng đưa người thương mến xa lạ. Qua bên tình yêu trao gửi thân, người người cùng ra xem cô dâu, nói cô đẹp hiền ngoan xinh xinh. Nhưng vui hơn là anh rể quê nghèo trong áo dài khăn đồng quê hương. Đời nghèo mà vui cũng do tình nghèo là ta, từ sai sẽ duyên lòng mong thắm đời hiền thật thà. Trời thương cho anh vui sống bên tiên nga,
rồi mời quý vị dân tỏa. Nhà đã làm lễ xong, đến tiếp tục phần đô đăng la nghiệp tăng nương. Vậy hai cháu chuẩn bị ra làm lễ. Trên dương gian thương biết bao cuộc tình, chia tay nhau so sánh chuyện giàu nghèo. Em thấy lòng sao xuyến đắng cay, em thấy lòng yêu mến anh thêm. Em đang mong chờ anh tới, xin cưới vào mùa xuân. Xá hai xá, xá một xá, một xá nữa gặp lâu rồi thôi. Quay hai đứa nhớ quay vô nha, hai đứa quay vô, hai đứa quay vô nha. Rồi quay ra ngoài, quay ra ngoài, quay vô rồi, quay gì quay vô không rồi. Xá hai xá một hai rồi với bánh, với bánh nha, tự nhiên sát vô chút rồi, sát vô để sát vô, sát vô thư, sát vô thư rồi thư rồi sát trong hai xá quay vô, quay vô nhắc quay vô rồi sát trong hai xá một xá rồi, rồi một xá nữa rồi chuẩn bị con ngồi xuống, thư ngồi xuống, thư ngồi xuống rồi. Xá xuống, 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 nghe lại là xuống, à, từ từ xuống, từ xuống, ba ba chạy từ xuống luôn, gạt bão xuống, à, à, vô ngực, rồi, quý cô kia mày, con này nè, rồi lên luôn, rồi, xá, xá xuống, thương thương theo nè, thương thương cầm, à, vô ngực, rồi, lên, xá. Xá xuống. Kêu lại thẳng luôn cho cái xăm đen mà. Đợi nó quen. Cho nó biết cái cảnh có gì. Xá. Xuống. Xá. Dùng ngực. Lên. Xá. Xá xuống. Phải rồi, phải rồi. Cái này nó đúng nè. Tại tao. Dùng ngực. Dùng ngực. Lên. Lấy tay kéo phu nhân lên. Lên, con lên lấy tay kéo phu nhân lên. Rồi đó, thư kêu kéo lên rồi. Rồi hai đứa chuẩn bị, xá trong hai xá. Rồi, xá nữa, quay xá ngoài hai xá. Nghe sông sao, sông trên làng bên. Ôi vui ghê rước dâu miệt vườn. Vì màu son tươi chiếc áo cô dâu nắng che lòng mới. Vội vàng lăng xăng chú quay phim màu, có cô làm nghiêm, có cô thì cười duyên. Ôi sông ghê có mang nhạc ca rước dâu về nhà. Và để tiếp tục phần làm lễ ông bà quá cố đã xong, đến tiếp tục phần làm lễ ông bà còn hiện tiền, trân trọng kính mời ông bà bên nội và bên ngoại của cháu Minh Thư đến đây cho hai cháu làm lễ. Trân trọng kính mời ạ. Bây giờ sao điều sao ông bây giờ ông bà chế nhưng mà cha mẹ không có chế. Rồi gọn phải không? Bà chế hết rồi. Rồi rồi rồi. Chờ đôi bên mai mối đưa tình đến hôn ngày cưới. Kìa kìa em xem áo xanh đỏ vàng, con ô dù che nón nghiêng bài thơ. Trong xa xa bướm bay vườn qua thước tha vào nhà. Lũ bạn trai tinh nghịch đùa dai, câu bông đùa hồng đôi má nàng dâu. Nhớ nghe em đêm nay mới là đêm đồng phong. Rồi bước vào mình. Rồi bước vào mình. Bước sáng sáng mai. Chưa có xong. Chưa có xong gì chứ. Có cái gì không chạy trước chứ. Chạy chạy bớt bên tên rồi. Còn con này. Cô dâu đôi má hồng về nhà trông. Tung bay sắc pháo rơi đầy đường. Quê tôi trai gái vui trong lòng. Hai đứa gặp đầu cho nè. Nhất bái thiên địa, nhảy bái cao đường, phu thế giao bái. Rồi xong. Quá tốt.
cái này khó. Mấy này hơi khó quý. Đây đây đây, để tạm đây cũng được phút. Đây đây này, để xe kéo vô xác rồi. Xá hai xá con, hai đứa hai xá, gạt đầu. Một. Rồi hai con để con chào đây. Rồi. Hai con bước sang qua đây. Sắp phạt. Rồi một. Hai. Rồi xong vô trong đi ra. Kính thưa quý dân tộc, phần lễ nghi đến đây là hết. Và tôi một lần nữa tôi cũng xin thay mặt gia đình Mỹ Phú kính mời quý vị chung vui với gia đình một buổi trà thân mật. Và trước khi gửi tiệc xong ra về, xin kính chúc quý vị và gia đình được dồi dào. Chuyện tình của tôi và em trong sáng như trăng rằm, từ đầu bên nhau ta cùng mơ về tương lai nhé em. Có trăng có sao trên trời, có anh có em bên đời, mình cùng nhau tay nắm tay vui đùa đi hết con đường. Ngóng bên dòng sông ai nhạt hoa trông giống như thiên thần, lòng thầm bên đây muốn cùng em vui đùa và hát ca. La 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 la. Mong kết duyên đôi ta trong nhau suốt đời nhé em. Có phải em là mưa rào mà phải gió bay qua? Có phải em là sương mờ mà dần kinh lối đi? Là mình say nắng biết bao lần đây cho anh ngất ngây lòng, cho tim anh trường thương trường nhớ mong chờ thôn thứ. Đám cưới bên đàn tân bừng làm anh thấy xôn xao. Cố gắng anh cày năm nay để làm sao cưới em. Họ hàng cô bác ở xa về đây. Mẹ rằng rồi thương ai phải tỏ bày, lỡ thích anh em phải cua cho đổ. Em chẳng sợ tương lai mình có khổ, chỉ cần anh cùng em đi qua ngàn bão tố. Con sống tình lên đền và nhấp nhô, về quê em yên bình không xô bộ. Mệt mỏi là con anh vứt lại thành phố, nơi yên bình vẫn là đất miền Tây. Nhà em đủ ấm để anh không bỡ ngỡ, vừa đủ nồng để là khách bơ vơ. Nên anh ơi nơi đây có em chờ. Yeah. Anh đừng lo sợ khi trong tay chưa có gì, ruộng đồng nhà em bao la và bát ngát. Anh chịu hợp tác hay ta còn phiêu bạc. Can you feel me? Ngóng bên dòng sông ai nhạt hoa trông giống như thiên thần, lòng thầm bên đây muốn cùng em vui đùa và hát ca. La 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 la. Mong kết duyên đôi ta trong nhau suốt đời nhé em. Có phải em là mưa rào mà phải gió bay qua? Có phải em là sương mờ mà dần kinh lối đi? Là mình say nắng biết bao lần đây cho anh ngất ngây lòng, cho tim anh trông thương trông nhớ mong chờ thôn thứ. Đám cưới bên đàn tân bừng làm anh thấy xôn xao. Cố gắng anh chạy năm nay để làm sao cưới em. Họ hàng cô bác ở xa về đây. Sao nào phải gió bay qua? Có phải em là sương mờ mà dần kín lối đi? Làm anh say nắng biết bao lần đây, cho anh ngất ngây lòng, cho tim anh trọn thương trọn nhớ mong chờ thôn thơ. Đám cưới bên đàn tân bừng làm anh thấy xôn xao. Cố gắng anh cày năm nay để làm sao cưới em. Họ hàng cô bác ở xa về đây. Sớm tối có em chung phòng, để anh thôi tương tư trong lòng, còn tìm dần lối cho ta cùng nhau về xây giấc mộng. Qua nhà em, quanh tay cúi đầu xin phép tia má, cho anh từ đây được làm con ở trong nhà. Thấy ghê hồng, người sống chờ ngày mình lên xe bông. Em ơi từ nay là em phải kêu anh bằng chồng. Giờ anh đã chúc xong xuôi, làng trai đi qua rước dâu đông vui, xe hơi cất qua màu. Trong lòng anh thêm nôn nao, quan viên hai hò rung
nhà gái đang cười hey hey, bên phải nhà trai đang lấy vui ghê. Tiếng nhạc sập xinh đám cưới đôi mình lấn đần. Mấy năm qua rồi cuộc đời anh cứ mãi lòng bồng, chờ ngày mai mối để sớm tôi có em chung phòng. Để anh thôi tương tư trong lòng, còn tìm dần lối cho ta cùng nhau về xây giấc mộng. Qua nhà em bên tay cuối đầu xin phép tia ma cho anh từ đây được làm con ở trong nhà thấy ghê hồng. Về sau chờ ngày mình lên xe bông, em ơi từ nay là em phải kêu anh bằng chồng. Giờ anh đã chúc xong xuôi đàn trai đi qua rước dâu đông vui sẽ hơi kết hoa màu trong lòng anh thêm nôn nao. Xong xuôi đàn trai đi qua rước dâu đông vui sẽ kết hoa màu trong lòng anh thêm nôn nao. Quan viên hai hò rộn ra hò reo nửa đôi tình thêm mang hòa hai nhà thông gia cười ha ha. Không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trầu. Mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn, đừng rầu, đừng lo có em đây. Mà em hiền, ba em không có anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em khoái anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai miệt vườn, em là dâu hiền ngoan. Hai ta sống bên nhau quên hết bao muôn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương. Là em nói nghe nè, em thương anh lắm đó mình ơi. Yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à, gặp đã là duyên, thôi mình sẽ cái phận. Bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em, ba chưa dễ ẹt, ai nói mà không được. Như anh nè, lấy anh hôn, chào cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới, dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới nào là rượu hồng. Này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi. Cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi. Tổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác gì sau ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì, chồng ơi tới luôn anh cứ chơi hết mình. Xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên sông dưới vui mừng. Ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Về là về bên anh, bên băng anh. Qua cánh đồng xanh, đồng xanh. Chấm chứa tình em trọn một đời dành cho anh mãi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Thiệt tình lắm, thiệt tình lắm. Thương thì nói là thương, là thương. Là em nói nghe này, em thương anh lắm đó mình ơi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em khoái anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi thương, em là dâu hiền ngoan. Hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn.
buồn phiền. Người miền Tây thì cần một thương thì nói là thương. Lời em nói nghe nè em thương anh lắm lắm mình ơi. Thầy đỡ đi con. Rồi hai đứa níu tay vô phòng con. Không có người chổng ngang. Không vô, rồi đi vô đi con. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương xanh đôi. Lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca. Lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm, thắm duyên nồng, mãi bên nhau cháu con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi suốt cuộc đời, vẫn bên nhau như câu với trầu. Này khăn đông đội tóc, này đôi guốc mọc mới chiếc áo dài cài nhiều hoa xinh. Mừng anh nhé hạnh phúc đám cưới mình thật đẹp như mơ. Sẽ có một ngày nơi ngoại thành xa anh sẽ về thăm, thăm đồng ruộng sâu, thăm rặng dừa cao ly trúc bờ lâu. Xưa đã cùng em tươi vườn trâu, nghiêng nắng hàng cau xanh rạt rào. Bên giàn thiên lì, bên khóm mai, ngày xuân tháng hà cùng em mân. Sẽ có một ngày nơi ngoại thành xa anh sẽ về thăm. Ngôi trường nhiều năm anh đã cùng em không thể nào quên. Thương áo bà ba bên vườn nhà, em ngắm vầng trăng non thì thầm. Anh về nỗi ô bao yên oanh, đừng quên ước hẹn tình em ngoài thân. Em ơi dù xa cách mặt lòng không khổ. Sẽ có một ngày không phải chờ lâu ta làm tình. Em theo anh đi về, về quê hương yêu dấu. Chúc à, chúc à. Khóc lại chúc à. Hai đứa đơn nội. Mày tức lo nghe trời ơi đẩy hết luôn rồi anh đưa
Hai đứa lại ngoài đi con. Lại cho đi con. Lại cho cô ta. Ông chế thì về về chuyện ơi. Ông chế thì xá ba tá thôi. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ơi, quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời, nước mắt hoa thơm, ôi nước mắt hoa thơm, đưa tình ta đi tới giấc mơ tuyệt vời. Em theo anh đi về, về quê hương ta đó. Em theo anh đi về. Chúc con trăm năm hạnh phúc nha. Chúc hai con nha. Đầu năm sinh trai đẻ cuối năm đẻ gái nha. Đâu đâu phải đâu. Trời cháu được chuyện mình mừng lắm rồi đó. Đâu sáng cho con xíu, con sáng cho con xíu. Rồi, thì má đi trước con này, thì má đi trước con này gần rồi. Đây. Về đây mình cưới nhau, về đây mình sống vui, về đây mình không bỏ qua những cơn bão sầu. Về đây mình sống vui, một cơn bão sầu chung người. Nhờ bên xin xin. Tài thôi, nghe dạo trước tập ba. Về đây để thấy quê mình đang sống bên thành an. Tám mày đi hả? Đó hả? Có mà. Đó năm đâu? Có cái lọc bà. Bạn tôi đưa từ tám qua đã lộn. Nè, cô sợ lộn, tôi không biết đếm. Đó, đủ rồi đó. Còn nấu ăn thưa. Cậu đâm hai củ. Vô. Bây giờ đưa tiền trước này mới có chỗ cụ chứ đâu. Cho đưa tiền trước mới chỗ cụ. Ra con dâu con quá. Cả nhiều cụ đó quá. Mẹ bỏ quên tiệm. Đưa tiền trước chứ cho mẹ cụ chứ. Một tiền, tiền kinh lạng mà. Tiền lộ. Đưa cụ đi. Sáu tấm nè, mà sáu tấm nè. Để mày thiếu quá. Rồi lên đó đây mình đợt, rượu. Đợt uống rượu cho chú hai. Rồi rồi rồi. Ghê ghê ghê. Quần hả thôi. Cái gì? Dứt ha, dứt ha. Dứt ha, dứt ha. Dứt ha, một hai ba. Tao đá lông mì với mày đúng không? Mày cái tấm. Lông mì được dặn nhiều. Vậy nó mới ngon. Vậy là xong rồi đó phải không? Tôi tới là quạt con cho cái quy hình chụp hình được coi, xèo đi. Xèo đi cô, xèo đi cô. Được. Cái này cái gì? Cái này
chờ yêu thương về qua bên xứ sao sông ơi, có em về tay chúng ta gọi có chúc gì không? Chúc cho hai cháu được 100 năm hạnh phúc vui vẻ, đẻ con đây rồi. Rồi. Anh là trai nhi thiên nơi đô thành, em là gái nhi thiên là quê em rồi, mong đôi mình nhân nghĩa thôi. Anh mối tình đậm sâu, đôi ta được bền lâu. Cho tròn câu hẹn ước, anh và em sẽ ước nhìn nhau. Dây là dây tơ hồng, duyên gửi cho đôi ta. Em là cô gái hiền, nếu âm về làm cho miên xoay. Duyên khắc chặt tình nhau, thương muôn vàng đời sau. Ông về ta đưa nỗi cho tình ta nên đôi đẹp theo. Cho nếu đời còn xa, ông sẽ đưa em đi hết quãng đường dòng phố đông. Đó là kìa. Chị gì tại chị biết cưng đói gớt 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 rồi nhìn em nha, một ba vui quá xa thế vui, nhà trai bên mỹ ai nấy cũng cười thì cười. Ngày xuân qua lá khoe màu tình tình, muôn sắc huy hoàng tôi thắm cho ngày vui. Lòng tâm hồn ba ngẩng đó luôn đi. Tôi chúc cô dâu hiền nên mối duyên cầu cao. Dễ hiền xưng lứa lại vừa đôi. Quang viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên trầu cao. Vì từ bấy lâu
lòng thầm mơ được sánh đôi. Dẫu có nắng hay mưa mai sau, dòng đời cuốn xoáy lắm lúc đôi ta giận hờn mang bao lỗi lầm. Dù mai sau nhìn ra lúa thì tình anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Sẽ mãi chia chia cho em một đời về sau, mãi vẫn tin cho em. Và đôi viên gương cảm thấy rằng họ rất là hợp nhau. Và lần đầu tiên ánh mắt nhìn nhau thôi cũng đã biết được một nửa còn lại chính là đây. Và tình yêu của đôi viên gương càng được nhân đôi thêm hạnh phúc khi mà được sự chấp thuận của gia đình hai bên thông gia. Họ nhà trai và nhà gái cũng đã thống nhất chọn ngày hôm nay cũng là ngày lành tháng tốt và năm may mắn. Kính thưa tất cả các quý và viên hai họ, và ngày hôm nay cũng là ngày 2 tháng 6 năm 2024 và cũng là nhằm ngày 26 tháng 4 âm lịch năm Giáp Thìn. Và ông bà bên nam chủ hôn của chúng ta đó là ông Nguyễn Văn Tùng và bà Lữ Thị Kim Hoa ở ấp An Hưng, thị trấn An Phú, An Giang, đã quyết định kết thúc gia tục với ông bà bên nữ chủ hôn đó là ông Nguyễn Hạnh Phú và bà Trần Thị Thuận ở ấp Vĩnh Bình, xã Vĩnh Trường, huyện An Phú, An Giang. Và kính thưa tất cả các quý bà, ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng chào đón bậc lập gia, làm mẹ cũng là song thân của đôi viên ương của chúng ta ngày hôm nay sẽ tiến về trên sân lợi của chúng tôi ạ. Về phía họ nhà trai, tất cả sẽ được trân trọng cho mời ông Nguyễn Văn Tùng và bà Lữ Thị Kim Hoa cũng là song thân của chú Lê Chí Khang hãy tiến về trên sân lợi của chúng tôi ngay hôm nay. Và phía họ nhà gái của chúng ta ngày hôm nay sẽ được chào đón ông Nguyễn Hạnh Phú và bà Trần Thị Thuận cũng là song thân của cô dâu Minh Tư. Xin mời ông bà hãy tiến về trên sân lợi. Ngàn hoa đẹp nhất hoa hồng, đời mình đẹp nhất là ngày tân hôn. Và ngày hôm nay là ngày đẹp nhất, ngày hạnh phúc nhất, ngày lộng lẫy và tuyệt vời nhất của đôi quý ương. Đó là chú rể đẹp
Gai, huyện Chiết Khang, cùng cô dâu xinh gái huyện Thị Minh Thư. Xin mời đôi quyến hương của chúng ta hãy nắm tay nhau thật chặt để tiến về trên lại đài hạnh phúc nhất hôm nay. So beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every. Mọi đôi bên hãy cùng nhau tay trong tay rót thật tràn những giọt mật của tình yêu. Em như một chén rượu đầy, anh chưa nhấp miệng và lòng đã sâu. Em như một chén rượu cay, anh sẽ đủ cạn để say suốt đời. Và những giọt mật của tình yêu đang chảy tràn trên tháp ly. Thế người xin được chúc cho đôi viên ương trăm năm tình phía mạng bạc đầu nghĩa phu thê. Em như thế này mà có được những công ăn việc làm ổn định như ngày hôm nay, chúng ta cũng phải kể đến một công ơn to lớn như biển trời. Cười lên, của Đấng Sinh Thành. Và Đấng Sinh Thành cũng không ngại vất vả để nuôi con gái thành người thành đạt như ngày hôm nay. Daughter is what our future holds. I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah. When she falls in love, we'll let her go. And I walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. You look so. Chúc sức khỏe đến ông bà, cô chú, anh chị và lời chào trân trọng nhất. Cảm ơn ông bà, cô chú, mẹ, cha mẹ đã bỏ thời gian quý báu đến chung vui cùng gia đình. Ai đi 2 tỷ xỉu ngàn. Và sau đây con xin phép được một bài hát để tặng cho cô chú, ông bà, cha, bạn bè. Bài hát được mang tên Rồi Xong Lên Xe Bồng. Trời mây mây đến sông coi coi, không để anh thôi cô đơn trong lòng.
tình. Nhạc lối cho ta cùng nhau để xây giấc mộng qua nhà em. Quần tài của nhau xin phép tia mang cho từ đây được làm con ở trong nhà. Hey, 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 xuống đi thu đến hạ tàng mà trên tay em còn thiếu một chiếc nhẫn vàng. Anh đừng có tính quanh co, em sẽ cho anh no đòn. Ngày mai em hai ngày tốt, mình cùng dắt tay nhau lên phường. Em đã chốt xuống ba la, mình gánh thêm có vài bông hoa dâng trao 12 bên ba má. Cho kết chặt cái tình xuôi da, đã quyết thương nhau là tay nắm tay, yêu nhau là không có nhây. Phận em 12 bên nước đục trong là do anh hết. Ráng năm sau mình kiếm thêm cuộc cưng, có cháu ấm bồng ai cũng đều vui mừng. Dây tơ hồng đã nói cho mình bên nhau suốt đời. Tính đây yêu em thiệt lòng anh cũng đâu có tính nhây, nhưng mà khổ nỗi cái mọi thứ không mỗi cái, còn ông bà cứ hối chuyện nào có cho ẩm đây. Nên là anh cũng ráng yên tâm đi em, để chờ nào nó cũng đáng. Chắc là khi đông qua hay là lúc thu sang thì mình cũng sẽ cưới chứ không phải đàng hoàng. Nếu em về thì anh đây xin hứa đến cái chuyện nhà cửa, nói thiệt em khỏi lo chuyện nấu cơm giặt đồ hay rửa chén em cứ để cho anh. Nếu như cảm thấy có những cái chuyện cưới em mà anh còn dám làm, thì có gì trên đời anh cảm thấy khó đâu. Nói vậy thôi giờ tôi hiền muốn chết, ở mà chữ cũng được, miễn mình phải có nhau là được rồi ní he. Anh đừng có tính quanh co, em sẽ cho anh no đòn. Ngày mai em hay ngày tốt, mình cùng dắt tay nhau lên phường. Em đã chốt xuống ba la, mình gánh thêm có vài bông hoa dâng trà 12 bên ba má. Cho kết chặt cái tình xuôi da, đã quyết thương nhau là tay nắm tay, yêu nhau là không có nhây. Phận em 12 bên nước cục trong là do anh hết. Ráng năm sau mình kết thêm cuộc cưng, có cháu ấm bồng ai cũng đều vui mừng. Dây tơ hồng đã nói cho mình bên nhau suốt đời. Em như là hoa trong rừng nên anh hay coi chừng, đừng có mà lưng tưng của chúng tôi đó nha. Yêu em thì hay nhớ có ba điều nhớ, một là yêu, hai là thương, ba là sẽ bên em tới già. Mà đã quyết thương nhau
thế là nụ cười cũng đến từ anh. Sau nhiều muộn phiền nay ta yên lành, gói ghém yêu thương thêm sức mạnh. Trước từng một thời yêu thương vội xa, chưa một lần nào anh nghĩ ta sẽ xa lạ. Có lẽ vì ta yêu thật thà. Buồn rồi sẽ trôi đi, đôi khi là cho tình yêu thêm vị. Tình mình có bao lâu thì xin nguyện giữ hết những mai sau. I just wanna stay with you from now to forever. I just wanna stay with you from now to forever. Tìm được nhau đã quá miệt mài, chặt vòng tay giữ mãi không phải. Đôi khi bao sẽ về, ta soi nhau lối. I just want